thì rồi dành dụm tiền bạc. Sau rồi cái thì tôi đi tàu được 8 tháng. Tôi tàu mà tôi say sống quá, tôi chịu không nổi. Thì ông hạm trưởng của tôi đó, ông thấy tôi say sống. Khi mà cách mạng 1 tháng 11 63 mà lật đổ ông Diệm thì ông hạm trưởng tôi đó, ông mới lên được thiếu tá. Ông hạm trưởng tôi là ông đại quý, rồi ông lên thiếu tá, cái ông lên ông làm trưởng phòng nhân viên ở bộ tư lệnh. Thì ông lên trưởng phòng nhân viên thì lúc đó tôi còn ở dưới tàu. Thì ông mới cho lính xuống kê tôi lên. Ông kê tôi lên, cái ông mới nói cho cậu lên bờ đi, cho cậu lên bờ cậu quá đi, chứ cậu đi tàu ngoài cậu đã vô tử, cậu đã đi tàu về cậu chết đó. Cái ông cho tôi lên bờ, rồi tôi làm ở Bãi Son đó. Rồi tôi lên làm ở Bãi Son, nhờ làm ở trên bờ nó kia. Thì tôi tôi cũng muốn thường tôi tính tôi ngoại giao, thành ra tôi lên tôi quen biết. Lần tôi quen biết, mà thứ nhất là mấy ông sếp của tôi, ông thích tôi lắm, ông giúp đỡ tôi lắm. Thì nhờ ở trên bờ đó mà tôi mới có những cái cơ hội để mà tôi kiếm tiền thêm. Thì tôi là cái người mà tôi là cái người mà đầu tiên mà tôi đặt mấy cái xe sinh tố ở Thị Nghè, Sài Gòn này kia đó. Thì tôi mới ban đầu tôi đặt một chiếc, một cái, rồi thứ sau đó tôi đặt 2 cái, 3 cái, tôi cho mướn. Rồi có một số thì bà già, sau này tôi cũng đưa bà già tôi vô Sài Gòn đó. Mấy đứa em tôi vô Sài Gòn, em Sài Gòn. Thì lúc đó là bà vợ tôi đó, là cứ mỗi ngày là hầu đó tôi có sắm cho bà cái Velosolet đó, là bà đi lên chợ Cầu Muối, bà mua trái cây về, rồi bà già tôi bán mấy sinh tố đó, là nhờ. Mà hầu đó là bán sinh tố nó lời ghê lắm, lời nên ôm một cái xe sinh tố như vậy mà hàng tháng như vậy, cái tiền nó vô nó sắp 3 lần cái lương tôi. Rồi từ đó tôi mới đặt thêm, tôi đi ngoại giao mấy chỗ tôi mới đặt thêm mấy cái xe chỗ khác, tôi cho mướn, tôi cho người ta mướn, người ta ấy. Thì phát cờ lên từ như vậy đó. Khi tôi có tiền khá rồi, tôi nghĩ ra cái chuyện là tôi làm tàu đánh cá, thì rồi là tàu đánh cá, thì nhờ tàu đánh cá đó mà tôi cũng phát lên. Rồi vì cũng nhờ có tiền, có bạc, cho nên tôi là ngoại giao rộng rãi. Thành ra là mấy ông sếp của tôi trong hải quân họ thương, họ quý tôi. Một phần là tôi cũng biết phải không với họ, phần thứ hai là thì họ cũng có lợi mà tôi cũng có lợi. Do đó mà tôi ở Sài Gòn hoài. Tôi ở Sài Gòn, tôi hết ở Bãi Son thì tôi qua bộ tư lệnh, tôi hết bộ tư lệnh rồi tôi xuống dưới Thương Cảng, rồi tôi lại quay Sài Gòn, tôi ở Miết cho tới ngày ra đám luôn. Đại khái là cuộc sống của Sài Gòn. Thì khi mà tôi cái năm 1900 nó cũng một cái sạc trữ, lúc mà nó có cái thời nó lên rồi đó, thì tự nhiên cơ hội đưa tới cho mình thôi. Thì tôi có một ông bạn năm 1969, thì tôi có một ông bạn mà hồi xưa ông học với tôi ở Quảng Ngãi, xong rồi ông cũng ra Huế, ông học với tôi, mà ông đó ông cũng đậu tú tài toàn phần một lớp với tôi. Nhưng mà ông đi làm cho Mỹ, mà ông là con một, cho nên ông được miễn đi kê Thủ Đức. Hồi đó là người nào mà gia đình chỉ có một đứa con thôi thì được miễn đi lính. Thì ông nhờ con một cho nên ông không đi lính, thì ông mới học Anh văn. Ông vô Sài Gòn học Anh văn thêm. Ông ra ông mới làm thông dịch. Ông đi làm cho cái phòng gọi là phòng mãi dịch của quân đội Mỹ. Thì ông mới nghe người ta đồn là tôi là ở Quảng Ngãi vô, mà
làm việc trong hải quân, mà là có tàu đánh cá này kia rất là thành công. Hồi đó là tôi bắt đầu tôi nổi tiếng dân Quảng Ngãi, mà là đa số những người giàu có ở tỉnh Quảng Ngãi đều biết tôi hết. Họ đồn ra ra, thành ra ông mới xuống ông tìm tôi. Ông tìm tôi, ông gặp ông tìm tôi thì ông tốn tình ra thôi. Thì lúc đó khi mà ông gặp tôi đó, thì tôi cứ tưởng là ông có đứa con đứa cháu gì muốn gửi vô trong Ba Son để mà khỏi đi lính đó. Tôi không muốn nghĩ là ông xuống ông đem cái lợi tức, đem có mối lợi cho tôi. Tôi mới ông xuống thăm về tôi chơi cái tôi lâu quá không gặp nhau, cái tôi mau miệng lắm. Thì lúc đó là ở trong Ba Son nó đương tuyển cái cán sự mà kỹ thuật mà vô đó thì được ăn lương, rồi đồng thời được khỏi đi lính. Cho nên mấy con nhà giàu là nó muốn trốn đi lính là nó chạy tiền để vô cái trường đó, vô cái trường kỹ thuật hải quân ở Ba Son, kỹ thuật ở Ba Son. Thì tôi là tưởng ông xuống ông nhờ ông ở gắm tôi chuyện đó. Tôi nói cái tôi mới mau miệng, tôi nói mà toa có em cháu gì vô trường kỹ thuật. Ông nói đâu có đâu, không có. Ông nói cái tôi ngẩn khẩn là nghe ông nói, tao xuống gặp mày là vì tao nghĩ rằng cái này mày có thể làm được, cho nên tao tiến xuống gặp mày. Thì ông mới nói tôi cái chuyện. Ông nói bây giờ Mỹ ở ngoài Cam Ranh nó đương cần một chiếc tàu để mà chở nhân công từ bên ngoài đi Cam Ranh, khoảng 2.000 nhân công ở ngoài Cam Ranh. Sáng chở đi 2 chuyến, chiều trở về 2 chuyến. Mà tao là đương làm thông dịch cho cái thằng mà trưởng cái phòng mà mã dịch của quân đội Mỹ. Ông hỏi tôi mày có làm được không? Thì lúc đó trong đầu óc tôi có tàu đánh cá không tàu đánh cá, tàu bằng cây mà nó nhỏ. Bây giờ cái tàu mà chở hơn ngàn nhân công như vậy là phải cái tàu sắt mà phải lớn nữa. Tôi nghĩ không ra. Tôi nói thôi mày để cho tao ngày mai mốt mày xuống đi xuống. Thì nó về, nó nói mày ráo mày làm cái này là mày là có cái này là mày phát lên nữa mà tao cũng phát nữa. Tôi nghĩ hoài tôi biết làm sao. Tôi mới chạy qua cái sở Hằng Hà. Tôi thấy cái sở Hằng Hà đó là của cái Bộ Công Chánh nó cũng gần hải quân. Tôi vô tôi coi mấy cái chiếc xà lan sắt của nó, rồi tôi định là mướn mấy chiếc xà lan sắt đó, rồi tôi mua cái máy thủy động cơ tôi gắn vô, rồi tôi làm lên để mà tôi chở. Thì tôi vô tôi gặp cái anh mà giám đốc sở Hằng Hà. Tôi nói giờ tôi có nhu cầu đó, giờ tôi muốn cái ông mới nói, ông mới bây giờ hồi đó là tôi đã lên được trung úy rồi. Hồi đó tôi ở trung úy rồi. Cái ông mới nói bây giờ vu tức là anh ông thường dùng tiếng Pháp, vu anh. Bây giờ nếu mà trở vậy, bây giờ tôi nói vu làm được cái này thì là tôi bây giờ hiện bây giờ tôi có một chiếc tàu nó đương chìm dưới Vĩnh Long, không? Mà cái chiếc tàu đó là vu có thể chở tới 3.000 người cũng được, chứ đừng nói 2, không? Mà nếu mà to vớt lên được không, là Mo sẽ giúp cho tôi, hay là muốn rất là rẻ. Ok. Thì cái ông mới lấy ra chi tiết ra giấy tờ cái tàu. Thì tôi thấy cái tàu đó nó là gọi là tàu loại LCU, nó giống như LCU trong cái tàu lớn đẹp. Cái tôi mới vô, tôi mới gặp cái anh bạn tôi, anh là chỉ huy trưởng người nhái. Tức là người nhái, tức là mấy người đó chuyên môn lặn để mà vớt tàu này kia đó. Tôi gặp anh, thì anh bạn tôi anh cũng may mắn lắm, anh mới cho tôi 2 thằng người nhái. Cái tôi mới, mà lúc đó là tôi đã có xe hơi rồi. Lúc đó tôi đã có xe hơi rồi. Mà tôi đi làm thì tôi có chiếc xe Jeep, có tài xế riêng, có xe Jeep. Mà ngoài đồng thời ở nhà tôi đã sắm 2 chiếc xe hơi rồi. Một chiếc là bà xã tôi, một chiếc tôi. Thì tôi
Lúc đó thì nhà tôi đã cắt lại rồi. Tôi cắt lại, tôi lên khoảng tôi lên 3 tầng. Tôi lên 3 tầng lầu. Thì tôi mới chở hai thằng người nhái xuống dưới nó lặn xuống dưới, nó coi nó lặn xuống sông thì nó thấm thoát thì